Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem đạo cụ dành cho hai bạn trong phần thi đấu này. Và tôi tin chắc rằng là quý vị sẽ mồm chữ A, mắt chữ O để xem là cái bộ môn này chưa bao giờ ai nghĩ là có thể nhớ được mà mang ra nhớ, thưa quý vị. Mời cùng xem. Thử thách mã QR biến hình. Cắt 50 mã QR nguyên bản thành 2 mảnh ghép. Sau đó gắn lên 100 thùng cạc tông và trao cho 100 khán giả tại trường quay. Cứ 2 người giữ 2 mã QR. Tương hợp sẽ tạo thành một cặp và tổng cộng có 50 cặp. Tuyển thủ có thời gian 1 giờ để ghi nhớ 50 mã QR và gương mặt của 50 cặp đôi này. Hết thời gian ghi nhớ, 100 người và 100 thùng cạc tông sẽ được xáo trộn và tách ra thành 2 vị trí đối diện nhau. Ban giám khảo chọn một mảnh ghép QR bất kỳ có số thứ tự tương ứng. Nhiệm vụ của 2 tuyển thủ là nhanh chóng tìm ra phần còn lại của mã QR, sau đó tìm ra cặp đôi sở hữu mã QR đó và điền vào bảng kết quả với thông tin bao gồm phần còn lại của mảnh ghép, vị trí cặp đôi tương ứng với 2 mảnh ghép đó. Ai hoàn thành sẽ bấm chuông xác nhận thời gian. Tổ khoa học sẽ ưu tiên độ chính xác. Nếu cùng chính xác như nhau thì lấy thời gian hoàn thành nhanh hơn để xác định người chiến thắng. Thử thách gì đủ rối não chưa quý vị? Vỗ tay. Vừa 2 cái mã ráp lại với nhau, vừa 2 cái mặt ráp vô. Tôi nghĩ cái thử thách này quá khó, không thể nào mà đoán đúng được. Và họ cần 60 phút để ghi nhớ 50 cái mã code này. Và các bạn yên tâm, các bạn chỉ đứng có 1 tiếng đồng hồ thôi, không có lâu. Cái thử thách này có làm cho hai em bị hoang mang không? Dạ cũng bình thường ạ. Trời. Trời, sao cái cách em trả lời nó còn dễ sợ hơn cái mà em sắp làm đây nè. Rung mình. Trời ơi trời, xem có thể trả lời một câu bình thản mà bình thường như thế. Em, cái này nó có làm em hoảng sợ không? Dạ cũng giống chị. Thi nhau là đúng rồi. Hai bạn đều trả lời bình thường. Trời ơi, không thể nào bình thường được. Anh cũng thấy bình thường. Nếu mà anh thi với anh Trấn Thành anh cũng thi. Thiệt á. Thôi thì bây giờ hai cái bạn này đối với các bạn ấy không có gì là khủng khiếp thì anh coi khả năng tụi em tới đâu nhá. Khẩu khí khá lắm. Prove it. Prove it. Những cái gì mình nhìn thì nó là cảm quan thôi. Phong độ là nhất thời mà đẳng cấp là mãi mãi. 1 tiếng đồng hồ. Bắt đầu. Bắt đầu. 100 khán giả và 100 mảnh ghép mã QR với các hình thù gần giống nhau rất khó phân định. Chắc chắn là một thử thách không hề đơn giản. Cái này thì nó giống nhau ấy, tại vì cứ trắng đen ấy thì cũng có khả năng là dễ bị nhầm lẫn. Với mình thì mã QR không phải là quá khó để ghi nhớ. Mình nghĩ cái khó là việc ghi nhớ gương mặt. Đang nói về tốc độ đi nhìn tổng quan, Mai Tường Vân ghi nhớ rất nhanh luôn á. Hai bạn xuất phát bằng nhau nhưng mà Vân phải đến bạn thứ 4, thứ 5 rồi. Nhưng mà Linh thì mới chỉ bạn thứ 2 thôi. Cái hình này nhá, về cơ bản là cả 3 cái khối vuông là nó đều ở những cái góc là như nhau cả, chỉ có mỗi cái mã QR code ở phía dưới là thành các cái pixel. Tức là nhớ đây là họ sẽ phải nhớ chi tiết đến từng cái pixel, một pixel ở đây tức là từng một cái ô. Đối với cả cái tiết mục ngày hôm nay thì chúng ta nhìn thấy đây là năng lực ghi nhớ trừu tượng. Các bạn ấy phải tri giác, phải ghi nhớ được những cái hình ảnh trọn vẹn của mã QR code tương ứng với cả gương mặt của các cái ứng viên. Mã vạch là cái độc nhất vô nhị nhưng cũng rất là dễ nhầm lẫn. Lúc đầu thì mình cũng có hơi gặp chút khó khăn với các gương mặt. Nhưng mà sau đó mình nghĩ là mình đã có cách để khống chế được 100 gương mặt đó. Tốc độ ghi nhớ của chị Vân rất là nhanh. Khi mà mình ghi nhớ thì mình đều quan tâm 2 yếu tố, đấy là phải chắc chắn, chính xác, và thứ hai là tốc độ. Nên mình đều cố gắng đan xen 2 cái yếu tố này với nhau.
Khi mà các bạn đội cái QR lên người ấy, thì mình chỉ có thể nhìn được mặt hoặc là chân thôi. Nhiều khi nó cũng là một cái rào cản. Anh ơi, anh nhìn lên tí, đừng có nhắm mắt. Với số lượng thông tin mang tính chất trừu tượng và rất khó nhớ, liệu có làm khó được hai cô gái của chúng ta? Hãy cùng chờ đợi trong ít phút. Quý vị và các bạn thân mến, 60 phút đã trôi qua, thời gian ghi nhớ đã hết. Và bây giờ chúng ta sẽ đảo vị trí của 100 bạn hỗ trợ. Xin mời! Ghi nhớ theo thứ tự ban đầu đã là một thử thách rất lớn. Đảo vị trí mã QR và các khán giả tương ứng lại càng khó hơn và chắc chắn sẽ làm cho hai tuyển thủ rất khó khăn để phân định được độ chính xác của các mã này. Quý vị và các bạn thân mến, mọi thứ đã sẵn sàng. Mời quý vị cùng gặp gỡ lại hai thí sinh của chúng tôi ngay bây giờ. Và bây giờ thưa quý vị, ban giám khảo sẽ lựa chọn một nửa mặt mã số QR bất kỳ. Chúng ta sẽ chọn 3 lần. Và dĩ nhiên với 3 mảnh ghép một nửa này thì nhiệm vụ của các bạn sẽ đi qua một vòng để tìm ra nửa mảnh còn lại. Và dĩ nhiên số thứ tự bây giờ nó đã được đảo ngược lại hết rồi. Và sau đó các bạn phải chạy thêm một vòng tìm lại hai cái con người hồi nãy sọt cho cái mã QR đó. Như vậy có nghĩa là tới 3 điều cần tìm cho một đề thi. Sau khi tìm xong 3 thông tin đó, các bạn quay trở về vị trí này, ghi đáp án và bấm chuông. Ai bấm chuông sớm hơn và có đáp án chính xác dĩ nhiên sẽ là người thắng trong cái trận đó. Ai thắng được 2 trên 3 trận sẽ là người chiến thắng. Tôi không hình dung ra đây là một bài thi. Không biết quý vị ở nhà thì thế nào, và không biết các vị giám khảo thấy thế nào ạ? Kinh khủng, dã man, không thể nào tin tưởng được. Bây giờ là đề thi đầu tiên. Mời các em bịt mắt lại. Mời giám khảo Nguyễn Quang Dũng ra đề đầu tiên. Mời anh. Tôi nghĩ rằng cái này nó không phải đơn thuần là nhớ, mà cái sự logic trong cái cách nhớ rất là quan trọng. Và bây giờ mời các em mở mặt nạ ra và cuộc thi vòng 1 bắt đầu. Ngay khi mà biết được đề của ban giám khảo thì mình đã biết ngay cái QR mà mình cần phải tìm là gì. Tìm không dễ một chút nào. Nhưng mà khi mà mình tìm á, thì rất nhiều mã QR cùng một lúc để sát nhau như thế thì mình bị loạn ấy. Khó dã mà. Tôi nói thật, 10 cái hộp đấy thôi, 10 con người đấy thôi mà bảo tôi nhận diện ở đâu đấy chắc chắn là không nhận được. Đây nó có 100 cái mã số. Các dạng thông tin gắn lại với nhau theo một tổ hợp nhất định, nên mình phải lọc ra từng cái và sau đó sắp xếp và kiểm tra chúng lại xem coi có đúng hay không. Về tốc độ scan để mà ghi nhớ là hai Tường Vân sẽ nhanh hơn. Lúc đó mình tưởng tượng là bạn này có một cái khả năng giống như một cái máy ảnh chụp phim cái bụp, xong đó là bạn đi quét tất cả cái để có thể ráp vô được.
anh ơi, có 1 tiếng đồng hồ. Vì mình biết chị Vân là một đối thủ rất là mạnh, nên bất cứ một thông tin nào đó thấy thoáng qua trong đầu mình là ngay lập tức mình sẽ ghi đáp án và bấm chuông dừng thời gian trước. Diệu Linh đã hoàn thành bài thi của mình. Vân vẫn đang tìm. Thưa quý vị, Diệu Linh dừng lại ngay lúc 7 phút 5 giây. Tốc độ nhanh chóng và dứt khoát đã khiến Diệu Linh về đích trước Mai Tường Vân. Chưa phân định được thắng thua, nhưng sự tự tin vốn có của cô bé cũng đã ảnh hưởng đến phần nào tâm lý của Mai Tường Vân ngay lúc này. Cái mình tìm thì mình cứ không nhìn thấy đâu. Đấy nên là đâm ra mình cứ bị hoang mang ấy. Thưa quý vị, và cuối cùng Vân cũng đã hoàn thành vào lúc 11 phút 58 thưa quý vị. Mặc dù là trễ hơn bạn Diệu Linh 3 phút, nhưng ít nhất là bạn ấy có đáp án. Và chúng tôi đã nói chúng tôi sẽ ưu tiên cho người nào có đáp án chính xác hơn. Chúng tôi xin được mở kết quả của bạn Tường Vân đầu tiên. Áp lực tâm lý khá là lớn đối với cô nàng Mai Tường Vân chúng ta. Bởi vì rõ ràng là Mai Tường Vân mất hơn 11 phút để đưa ra một đáp án. Chưa nói là đúng hay sai gì đi. (27) Mời cô trợ lý khoa học. Thưa quý vị, hiện nay hai cái nó ráp lại. Đúng rồi. Dạ thưa quý vị, nhìn thì có vẻ đúng, nhưng chúng ta sẽ có một cách kiểm tra xem nó có đúng hay không bằng cách xem số thứ tự của nó lúc này. Wow. Hoàn toàn chính xác. Và hai người giữ hai cái ô này lúc nãy là 89 và 94. Mời 89 và 94 bước ra phía trước ạ. Hai bạn đứng đây với tôi. Rồi. Và số số 1 2 3. Wow. Hoàn toàn chính xác thưa quý vị. Sao nhỉ? Chúng tôi nổi da gà thưa quý vị. Tôi xem tôi cảm thấy sướng không khác gì xem những trận đấu quyền Anh đối kháng hay là trận bóng đá đỉnh cao mà có những đội bóng mình yêu thích ở đấy. Thế nhưng đó là với một người có thành tích 11 phút, còn người có thành tích 7 phút. Liệu đúng hay sai? Chúng ta tiếp tục đến với kết quả của Diệu Linh. Với chiếc thùng ở vị trí 12. Wow. Mã code còn lại Diệu Linh chọn là
27. 27. Uh. 47 không chính xác. Và hai người nằm ở số 18 và 86. Dữ kiện của Diệu Linh lần này hoàn toàn không chính xác. Mình cũng có chút đáng tiếc cho Linh. Có thể là do Linh cũng gấp rút trong cái việc tìm đáp án, cho nên nó có thể sơ suất một chút. Chúc mừng, trận đầu tiên Tường Vân thắng. Thắng kinh khủng. Không sai một ly, không đi một dặm. Oh my god. Cố lên, cố lên. Chúng ta thấy là bạn Linh có vẻ nhanh hơn Vân, nhưng mà có lẽ là trong lúc đó Linh hơi vội. Em có đủ thời gian, em cứ bình tĩnh lại một tí nhé. Và bây giờ sẽ là trận đấu thứ hai. Xin cảm ơn các bạn, chúng ta về vị trí nào. Thấy chưa? Thấy cái skill của anh chưa? Nghe không? Sự chắc chắn và cẩn thận của Mai Tường Vân đã mang lại kết quả rất xứng đáng ngoài sự mong đợi của ban giám khảo. Mong rằng Diệu Linh sẽ bình tĩnh hơn trong thử thách kế tiếp. Và thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với lượt chơi thứ hai. Và người ra đề lần này là nhà báo Lại Văn Sâm. Mời các em bịt mắt lại. Toát hết cả mồ hôi. Toát hết mồ hôi. Tôi đưa ra 10 cái đạo cụ đấy thôi, đố mọi người là ghép được. Không làm được đâu thưa quý vị. Biết đâu may mắn giám khảo sẽ chọn đúng ngay cái mã mà mình nhớ rõ thì sao? Vâng, thưa quý vị, mã code thứ hai đã được lựa chọn bởi nhà báo Lại Văn Sâm. Mời các bạn, cuộc thi bắt đầu. Rõ ràng là hai bạn khi thi đấu đều có hai cái phương pháp ghi nhớ khác nhau hoàn toàn luôn. Đi kiếm người trước. Thử thách lần thứ hai tớ đã rút kinh nghiệm là tớ bình tĩnh, tớ tìm lần lượt từng cái một. Hai đứa đều đội chiến thuật hết rồi. Nó đang trẻ trông tay. Vân hay có cái hành động như vậy nè. Đó, chính là những cái hình ảnh mà anh nhìn mọi mã hóa. Oh my god. Vâng, xong. Lần 1 và lần 2 nó là hai cái cực khác hẳn nhau. Mai Tường Vân khá vội vàng khi hoàn thành thử thách với thời gian chỉ hơn 3 phút, trong khi Diệu Linh vẫn đang tìm kiếm đáp án của mình. Liệu Mai Tường Vân có phạm phải sai lầm như Diệu Linh trước đó? Mai Tường Vân rất là quyết đoán. Không phải vì bạn đua mà bạn bấm cho nhanh, mà bởi vì bạn thật sự biết được cái kết quả nó là cái gì bạn mới bấm. Lần đầu có thể mất nhiều thời gian hơn là do chiến lược. Lần thứ hai có kinh nghiệm rồi. Dạ đau đầu quá.
Rồi, xong. Diệu Linh cũng đã hoàn thành bài thi của mình. Diệu Linh dừng lại ở 5 phút 9 giây, còn Tường Vân dừng lại ở 3 phút 12 giây. Nên chúng tôi xin được mở kết quả của Diệu Linh trước. Với ô số 57 này, ô mà Diệu Linh chọn là 65. Chúng ta cùng mang ô 65 ra đây. Thưa quý vị, tôi không biết rap đúng không? Tại này nó trắng nó đen. Và chúng ta có một cách đơn giản hơn mà. Hình như không chính xác. Hơi bất ngờ một chút, tại vì mình không nghĩ đáp án sai, vì mình nghĩ cái đáp án thứ hai đó mình khá là chắc chắn luôn. Hai người mà Diệu Linh chọn là 43 và 27. Bạn có phân vân một số nào trước đó? 43 và 27. Mời hai bạn ra đây. Và cái số của nó là 17A. Thì dĩ nhiên số còn lại phải là 17B. Nếu hai bạn này là 17A, 17B thì coi như đúng. Số 1 2 3. Không chính xác. Wow. Cảm ơn các em. Các em có thể về chỗ. Bây giờ chúng ta sẽ mở đáp án của Tường Vân. Với ô 057, số Tường Vân chọn là 60. Mời mang ô 60 ra đây. Và thưa quý vị, đây là cái mã code được ráp. Động tác đơn giản hơn đi kiểm tra đó là Wow. Hay quá. ôi thật khủng khiếp. Nhìn là nó khớp liền. Dạ, khớp. Khủng khiếp. Và hai người mà Tường Vân chọn là 80 và 84. Mời hai bạn ra đây. Kinh hoàng. Ghê quá à. Trời ơi, đúng không? Hoàn toàn khác với đáp án của bạn Diệu Linh. Vì vậy 1 2 3. Cái gì? Oh yeah. Hay quá, giỏi quá. 3 phút liền. 3 phút. Mình cảm thấy hãnh diện, cảm thấy sung sướng bởi vì mình đã đặt niềm tin đúng. Thưa quý vị, bạn thắng tuyệt đối 2 trên 3 trận. Và chúng tôi nghĩ là không cần phải làm điều thứ ba. Chúc mừng Tường Vân. Xứng đáng quá. Đúng nghĩa là đẳng cấp là mãi mãi. Và Vân thực sự là một đối thủ cực kỳ nặng ký luôn. Em nghiên cứu tuyển thủ Mai Tường Vân là hơi bị ghê. Đúng là không ngoài dự đoán, chị Vân là một đối thủ rất là mạnh.
Quá sức tưởng tượng với những gì mà tôi có thể hình dung ra trong đầu. Cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều. Xin cảm ơn 100 bạn hỗ trợ trong cuộc thi ngày hôm nay. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Cảm ơn mọi người. Thưa quý vị, trước mắt tôi là hai người phụ nữ đi tìm kiếm mục tiêu của mình một cách cực kỳ quyết đoán. Và cái năng lượng các bạn tỏa ra như những cái người mà đang lãnh đạo một cái nhiệm vụ nào đó. Và tôi tưởng tượng hồi nãy nếu như nó không phải là một cái mã code mà nó là một cuộc trinh thám hình sự thì sao? Sẽ tuyệt vời biết là bao nếu các bạn là một trong những người giúp cho đất nước mình trong những cái việc như thế. Và tôi thật sự là ngưỡng mộ cả hai bạn. Mặc dù hôm nay là Diệu Linh có nhận sai cái mã code, nhưng mà hai cái người Diệu Linh chọn ra lại đúng với cái mã code mà Diệu Linh chọn sai. Nó giống như domino vậy đó, sai một thì nó đi luôn hai cái kia. Thì anh mới hỏi Diệu Linh là hồi nãy em bị nhầm cái gì mà em chọn sai như vậy? Dạ thực ra là lúc nãy em hơi bị chủ quan. Vì em biết chị Mai Tường Vân là một đối thủ rất là mạnh nên em muốn đọ về tốc độ. Nếu mà em cứ từ từ là em nghĩ là em sẽ không vượt qua được chị Vân. Vì muốn tiết kiệm thời gian nên em đã hơi bị sơ suất, đó là chỉ quan sát một phần đặc trưng của cái mã, nên bên cạnh đó có những cái phần giống nhau cấu tạo nên thành những cái mã khác mà em bị nhầm lẫn. Có nghĩa là cũng một cái hình đó nhưng có 2-3 cái na ná, nhưng mà mình quên, mình muốn nhanh cái mình lấy cái này lại, mà ai ngờ một hồi nó lòi ra 2-3 cái nó cũng na ná, đúng không? Mặc dù là gương mặt của bạn ấy không thay đổi sắc mặt nhiều, nhưng mà trong ánh mắt rõ ràng thấy cái sự tiếc nuối. Và chính bản thân Diệu Linh cũng có chia sẻ là bạn ấy đã hơi bị hấp tấp trong cái việc mà đấu tốc độ với lại Mai Tường Vân. Mặc dù hôm nay em không may mắn, nhưng mà anh Thành vẫn tin là nếu em luyện tập thì trong tương lai em sẽ là một đối thủ rất là nặng ký của những cái bạn trong cái bộ môn ghi nhớ này, bởi vì em thật sự là một cô bé tài năng. Cảm ơn em đã có mặt ở siêu trí tuệ Việt Nam năm nay. Dạ, cảm Nha. ơn. Chúc em may mắn, thành công hơn nữa trong cuộc sống. Cảm ơn em gái. Còn Vân, nhưng mà chiến thắng có vui không? Nó cũng bình thường. Thế từ bao giờ em trở thành một con người mà cái gì cũng bình thường với em vậy Vân? Em có cảm xúc hả? Dạ có ạ, nhưng mà cảm xúc cũng chai sạn. Tức là đối với những cái mà mình trong khả năng kiểm soát thì em thấy nó bình thường. Anh không nghĩ là em đang trong khả năng kiểm soát, bởi vì tôi biết là có thể trong cuộc sống em trải qua nhiều cái chuyện nó quá đau khổ, nên em phải tự mã hóa bản thân để không đau khổ hơn nữa. Và vô tình cái việc làm đó nó làm cho em cảm thấy bình thường trước tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Và cái sự kiện vừa rồi, nếu là một người khác, họ sẽ cực kỳ tự hào, vinh dự và vui, thậm chí vỡ òa. Em vẫn trả lời tôi 2 chữ bình thường, chứng tỏ trong tâm hồn em có một cái điều gì đó nó không ổn. Mấy năm gần đây thì gia đình em liên tiếp xảy ra biến cố. Dì em là người hơn em 5 tuổi, tức là dì cũng như là chị và cũng như là mẹ là trông em từ hồi nhỏ đấy ạ. Trong khi gia đình em đang gặp biến cố thì dì là chỗ dựa tinh thần vững nhất cho cả gia đình. Nhưng mà lúc đấy thì dì em bị tai nạn mất và em chứng kiến cái việc đó. Liên tiếp các biến cố xảy ra thì quyết định là em từ bỏ cái mảng trí nhớ này để quay lại Philippines. Tại sao em lại từ bỏ nó? Tại vì ở Việt Nam em nhìn đâu cũng toàn là buồn không ấy. Mình không tháo nó ra khỏi đầu được, đúng không? Dạ vâng. Khi biến cố đến với cuộc đời em mà nó đến theo chuỗi á, sẽ có một lúc nào đó mình muốn đối kháng lại nó bằng cách là tôi sẽ luyện cho tôi không đau nữa, tôi phải thắng được bạn. Nhưng mà cái điều đó, cái tác dụng phụ của nó là em sẽ trầm cảm và trở nên chai sạn rất nhiều năm sau đó. Nó tàn nhẫn với bản thân mình lắm. Em hãy tìm cách định nghĩa nó khác đi. Hãy tưởng tượng đã có một thứ đẹp đẽ như vậy tồn tại trong cái trí não tôi như một giấc mơ, thì cuộc sống em đỡ hơn. Và anh luôn tin là em sẽ làm được, bởi vì anh thấy được nỗi đau trong em và hơn ai hết anh muốn giúp em. Anh thấy em có một khả năng tuyệt vời. Chúc em luôn bình an trong tim nha. Em cảm ơn anh. Tôi cũng xin phép là chỉ nói thêm một chút này thôi. Cách thức mà chúng ta thường hay dùng với những cái cảm xúc đau khổ hoặc khó chịu, đấy là chúng ta quên nó đi hoặc là né tránh nó đi, đúng không ạ? Thế nhưng mà chúng ta nghe có một cái câu, có tức là khi mà cố quên là khi lòng nhớ thêm.
Thế còn cái cách thức mà chúng ta đối diện với cả những cái điều mà chúng ta muốn quên ấy, đấy là chúng ta mở lòng với nó. Nó cũng giống như là những cái dòng nước mà trôi ở trên thác ấy, nó sẽ có những cái giai đoạn mà nó đổ ầm ào xuống rất là dữ dội, xé toạc ra, vỡ nát ra. Thế nhưng mà với những cái tài năng của em, không nên là cái người đứng để hứng chịu tất cả những cái cảm xúc từ trên nó dội xuống. Bước qua một bên, hãy nhìn cái dòng thác cảm xúc của mình và sẽ thấy rằng nó gầm gào, nhưng mà sau đó nó sẽ trở lại bình lặng, đi theo cái dòng thời gian. Chúc em sẽ dùng những cái cảm xúc của mình để phát huy hơn nữa tài năng của em, chứ không phải hạn chế nó. Dạ, em cảm ơn Xin anh. cảm ơn anh Trần Thành Nam. Vân ơi, cho chị hỏi rằng là trong cái quá trình mà chị theo dõi em thực hiện cái đề thi á, thì tại sao cái thời gian giữa cái lần thứ nhất và giữa lần thứ hai nó lại chênh lệch quá nhiều như vậy? Mình có thay đổi chiến thuật hay cái gì không? Dạ không ạ. Cái thử thách ban đầu em tâm lý vẫn chưa ổn định nên là em bị rối, cứ hoang mang nên là nó bị mất thời gian. Có nghĩa là lúc nào cũng vậy, em phải có thời gian đề ba, chạy cho rô đai, cái máy nóng lên rồi mới thi được phải không? Dạ cũng gần thế. Ok. Vân rõ ràng gặp vấn đề về tâm lý và bạn ấy luôn mất một cái thời gian để có thể vận hành cái bộ não của mình. Nhưng mà chị thấy là hình như cái mà làm khó cho cả Vân lẫn Linh là tìm mặt người, đúng không? Tìm người với tìm code, cái nào khó hơn em? Bởi vì em biết là cái mã QR này nó rất dễ bị nhầm. Đúng rồi. Nên em phải làm một cái phương pháp nó phức tạp hơn rất nhiều trong quá trình ghi nhớ, nhưng nó sẽ đảm bảo cái kết quả chắc chắn hơn một chút. Có nghĩa là bạn tự đẻ ra một cái loại công thức nó dày đặc hơn, nó chi tiết hơn để bằng mã hóa cái đó nó thành một cái câu chuyện khác. Nhớ thì mình sẽ cảm thấy đau đầu hơn thôi. Đấy. Nhưng cũng bình thường. Tại vì từ một cái mã QR code thì em phải mã hóa ra rất nhiều. Màu trắng và màu đen thì em sẽ mã hóa ra số nhị phân. Sau đấy từ số nhị phân lại mã hóa ra số tự nhiên. Sau đấy từ số tự nhiên thì mã hóa ra hình ảnh. Và từ hình ảnh thì kết nối với nhân vật. Và sau đó thì mới đặt vào vị trí cung điện ghi nhớ. Sau đấy thì lại chuyển sang những cái khác. Ôi sao nó nhiều phương pháp. Họ tìm những cái cách thức phải là phức tạp hơn để thể hiện được cái khả năng của họ. Đấy là với những cái bộ óc của các cái chiến binh siêu trí tuệ. Ở cái tuổi này rồi, không còn trẻ trung gì nữa rồi, mới ngộ ra một điều là con người ta nhân vô thập toàn. Qua cái chia sẻ của Tường Vân có một cái ý mà tôi rất là thích. Đó là khi mà em nói em mã hóa tất cả những điều đó nó phức tạp hơn để cho nó an toàn và nó chính xác hơn, thì tôi mới nhìn lại trong cái quá trình mà đi làm việc, thường mình sẽ chọn những cái phương án nào mà nhanh nhất, dễ dàng nhất. Nhưng mà trong cuộc sống chúng ta phải chuẩn bị một cái nền tảng tốt. Có thể nó phức tạp, nó mất thời gian hơn, nhưng mà cái độ chính xác, an toàn nó tốt hơn. Cho nên tôi nghĩ tôi rất là tôn trọng, và tự nhiên em trao cho tôi nhắc tôi lại một cái triết lý đó. Đó là những gì anh đã học được từ em. Và cũng như anh nói, anh là một người luôn luôn trọng nhân tài. Đây là nghị lực của em làm cho anh cảm động. Và anh muốn tặng em 20 triệu để em cảm thấy là trong cuộc sống này vẫn còn một cái người muốn chia sẻ với mình, thương mình. Và em chỉ cần tin điều tốt xảy ra thì nó sẽ đến. Chiếc cúp nằm trên đó sẽ là của em. Hãy cầm nó trên tay, biến nó thành chiếc cúp thế giới để ngẩng cao đầu lên, báo với thế giới biết được rằng ở Việt Nam có một cô Mai Tường Vân rất là tài năng. Và đó là niềm tự hào của người Việt. Em sẽ cố Mời gắng. em. Tôi đây thật phi thường, tôi bây giờ đây kiên cường khi tôi là chính mình, người sẽ ngước nhìn. Tôi đây thật phi thường, tôi như một đóa hương rừng khi ánh sáng chiếu vào. Xin được chúc mừng Mai Tường Vân, thành viên của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Khi ánh sáng chiếu vào